các bạn. Xin mời các bạn quay trở lại với kênh Lang thang châu Âu. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đi khám phá một hành trình mới của Praha. Các bạn đã bao giờ nghe thấy từ con đường Hoàng gia Praha chưa? Có đấy. Con đường Hoàng gia không phải là chỉ duy nhất một con phố, mà nó là một cung đường đi qua nhiều con phố xuyên qua trung tâm của phố cổ. Sở dĩ nó được gọi là cung đường Hoàng gia bởi vì từ thời Trung Cổ, các vị vua khi làm lễ đăng quang thì đều phải đi qua cung đường này. Nó được bắt nguồn từ đây, tòa nhà thành phố Pobednidu. Và điểm xuất phát là từ cổng Brasna, đi qua dãy phố cổ, qua quảng trường trung tâm, qua cầu Tình và điểm kết thúc là lâu đài Praha. Và bây giờ mời các bạn cùng lang thang châu Âu lần lượt đi qua từng điểm trên cung đường này xem có gì đặc biệt nhé. Tôi đang đứng trước tòa nhà Pobednidu, hay còn gọi là tòa nhà thành phố. Nó là tòa nhà quan trọng nhất của thành phố Praha trong hơn 100 năm qua. Đây là một tổ hợp đa chức năng, rất nhiều mục đích như là trung tâm biểu diễn, sự kiện, museum, v.v. Vào cuối thế kỷ thứ 14 thì vua Karen IV đã cho xây dựng cung điện hoàng gia ở khu vực này. Và một phần của cung điện đã được sử dụng để làm tòa án hoàng gia. Và cho đến những năm đầu của thế kỷ 20 thì toàn bộ khu vực cung điện hoàng gia này đã bị phá dỡ bỏ hoàn toàn. Và tòa nhà phức hợp này đã được xây dựng và khánh thành vào năm 1912. Trong suốt hơn 100 năm qua thì tòa nhà này luôn luôn giữ một vai trò hết sức quan trọng đối với nhà nước Séc. Vào năm 1918 thì nơi đây đã diễn ra hội nghị tuyên bố độc lập của nhà nước Tiệp Khắc đầu tiên. Và vào tháng 11 năm 1989 thì đã diễn ra cuộc hội đàm đầu tiên của đại diện chính quyền Cộng sản đương thời với đại diện của tổ chức diễn đàn công dân do cố tổng thống Václav Havel chủ trì đã diễn ra tại tòa nhà này. Các bạn thấy nó là một tòa nhà có kiến trúc Baroque, thiết kế cả bên ngoài đến bên trong nội thất đều tuyệt đẹp. Có một số phòng đặc biệt chỉ được mở cho mọi người vào tham quan vào những dịp lễ Tết. Cổng Brasna Praha, điểm xuất phát đầu tiên của con đường hoàng gia. Cổng Brasna được xây dựng vào cuối thế kỷ thứ 15 nhưng phải đến gần cuối thế kỷ thứ 19 thì nó mới có hình dáng và kết cấu như hiện nay. Đây là một kiến trúc theo phong cách Gothic tuyệt đẹp. Nó còn được làm cả một chiếc cầu nhỏ bắc ngang từ tòa nhà thành phố, tức là nhà tòa án hoàng gia ngày xưa, sang. Các bạn có thể lên đây để quan sát toàn cảnh thành phố Praha tuyệt đẹp. Để lên tháp, giá vé là 150 cu cho người lớn và trẻ em và sinh viên là 100 cu. Mua vé ngay bên cổng xong là mình có thể đi vào cái cổng này và đi bộ lên tháp. Cổng có độ cao 65 m và có 186 bậc thang dẫn lên đến vị trí đài quan sát là ở độ cao 44 m. Bắt đầu đây đến cầu thang gỗ. Mọi người chưa mua vé dưới cổng. Tên chính thức của nó là Brasna Brana, dịch ra tiếng Anh là Powder Tower, có nghĩa là cổng bột chứ không phải là cổng Praha. Sở dĩ nó có cái tên như vậy bởi vì vào cuối thế kỷ thứ 15 thì sau khi nó được xây dựng ấy, thì nhà vua lại chuyển toàn bộ hoàng gia sang lâu đài Praha sinh sống, nên vai trò và ý nghĩa của nó đã bị lãng quên dần. Và cho đến thế kỷ thứ 18 thì nó được coi như là nơi buôn bán thuốc súng. Và vì vậy mà nó được gọi với cái tên là cổng bột. Sau đó thì bị hư hỏng rất nhiều. Đến tận cuối thế kỷ thứ 19 thì nó mới được xây dựng lại hoàn toàn như ngày nay. Nhà vua sẽ đi ra cổng thành Praha từ cung điện hoàng gia. Sau khi đi qua cổng thành
thì đoàn rước sẽ tiến vào phố Selena để đi qua trung tâm phố cổ. Nắng đang chiếu sáng đúng vào tháp, đẹp quá. Mọi người nhìn thấy không? Đúng buổi chiều hoàng hôn. Tôi bắt đầu đi vào con phố Selena, là con phố đầu tiên của cung đường hoàng gia. Phố Selena là một trong con phố đắt đỏ nhất ở Praha. Tiền thuê cửa hàng ở đây, phố này là đắt đỏ nhất. Đoạn phố này thì vẫn cho phép ô tô lưu hành, vẫn chưa phải là phố đi bộ hoàn toàn. Nhưng mà trong thời điểm dịch Covid đâm ra là rất vắng vẻ, tôi mới có thể đi thoải mái tự do như thế này. Con phố này cũng có rất là nhiều tòa nhà lịch sử, tất nhiên rồi, vì là nó là con đường hoàng gia. Ở đây có trường đại học UK đầu tiên đây. Đây là trường đại học đầu tiên của Czech Universita Karlova. Ngay trên con phố này, trường do vua Karen IV thành lập ra, và một trường đại học đầu tiên của Séc cũng như của châu Âu. Đây, rất là cổ kính. Nó có từ thế kỷ thứ 14. Phố Selena có độ dài khoảng 400 m, bắt nguồn từ cổng Brasna phía giáp với quảng trường Cộng Hòa và xuyên sang tới quảng trường cổ. Nó là con phố chính của phố cổ Praha từ những giai đoạn đầu tiên. Trước kia ở đây nó cũng có một đường tàu điện nổi, nhưng sau đó đã bị dỡ bỏ. Hôm nay nắng đẹp quá. Quay buổi chiều con phố này đúng là những cái tháp nó sáng bừng lên dưới ánh nắng hoàng hôn, những cái tháp dát vàng ấy, nó rất là đẹp luôn, long lanh luôn. Đây, cung đường hoàng gia đã đến cuối phố Selena và vào đến quảng trường cổ Praha. Đẹp quá, chỗ này đẹp quá này. Đến đây đoàn rước của nhà vua sẽ dừng lại và được thị trưởng của thành phố cũng như các vị chức sắc và toàn thể nhân dân đón chào. Quảng trường phố cổ là quảng trường lâu đời và quan trọng nhất trong lịch sử phát triển của thành phố Praha. Nó được hình thành từ thế kỷ thứ 10 với vai trò như là một khu chợ ngã tư của các tuyến đường thương mại châu Âu. Tại đây nó tập trung rất nhiều các cửa hàng, cửa hiệu cũng như là các xưởng sản xuất đồ gốm, đồ gỗ, các xưởng làm bánh vân vân của các thương gia Séc thời bấy giờ. Tòa thị chính cổ của thành phố với tháp đồng hồ Thiên Văn đến nay vẫn được giữ gần như nguyên vẹn. Tháp đồng hồ có độ cao lên tới 70 m, cũng là một địa điểm quan sát Praha tuyệt đẹp. Ở đây có bán vé, các bạn có thể lên quan sát Praha ở vị trí tuyệt vời này. Bức tượng của Thánh Jan Hus, nhà cải cách tôn giáo vĩ đại, đã quyết định tự thiêu để phản đối giáo hội. Nhà thờ Thánh Mikulas ở đây thường xuyên tổ chức các buổi hòa nhạc, có bán vé để du khách có thể vào xem. Nhà thờ Đức Mẹ Chúa Trời Tin. Cột tháp với bức tượng Đức Mẹ Đồng Trinh Maria. Cột tháp này mới được khôi phục cuối năm 2020 vì trước đây nó đã bị phá hủy bởi thời tiết và mưa bão. Khi đến với quảng trường phố cổ Praha, các bạn không thể bỏ qua được tháp đồng hồ Thiên Văn cổ.
Đồng hồ thiên văn cổ Praha Orloj được lắp trên thành của tòa thị chính cổ và đã có tuổi đời hơn 600 năm, được coi là chiếc đồng hồ thiên văn cổ nhất thế giới, vẫn còn hoạt động bình thường. Nó cũng được coi là kiệt tác về nghệ thuật và cơ khí của thế giới vào đầu thế kỷ thứ 15. Đây là tòa nhà mà Franz Kafka đã từng sống ở đây. Franz Kafka, nhà văn nổi tiếng nhất của Cộng hòa Séc trong thế kỷ 20. Qua quảng trường phố cổ, đoàn rước lại tiếp tục đi sang quảng trường nhỏ của phố cổ Praha. Như vậy, các bạn đã cùng với Lang thang châu Âu khám phá được một nửa cung đường hoàng gia rồi. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp các bạn vào phần 2 cung đường hoàng gia trong video tiếp theo.